Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn cùng mình ăn bánh ướt nha, hay là bánh cuốn với hành lá nè. Bánh dai dai, mềm mềm và có cái độ co giãn tốt. Phần bột rất là dai mà mình không cần đến bột xay luôn. Cũng không cần phải thời gian lắng bột lâu nữa. Ăn cùng với phần nhân thịt củ sắn nè, giá trộn rau thơm cùng một ít dưa leo, chan vào nước mắm chua ngọt nữa. Một món bánh cuốn không thể bỏ qua, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 100g bột gạo. Mình dùng cái loại bột gạo lọc. Và 100g bột năng hay là bột mì tinh. Chút xíu muối nữa. Pha bột luôn nha. Cho hết hai loại bột vào trong cái thau. Mình dùng 200g bột. Cho muối vô luôn. Và mình cho vào đây nửa lít nước. Với 200g bột thì mình dùng nửa lít nước. Thì mình thấy cái bánh đó mình pha bột vậy nó dai dai mềm mềm, ăn nó cũng ngon. Còn nếu như các bạn thích dai nhiều thì mình dùng 400ml nước là vừa. Khuấy bột xong thì mình để nửa tiếng cho bột nở ra. Tại vì bột đóng gói các bạn không có thời gian nghỉ thì nó khô lắm. Tiếp theo mình dùng 200g thịt nạc. Mình dùng cái loại nạc dăm á, xay ra. Nửa cái củ sắn nha, gọt sạch vỏ, rửa sạch. Để chút nữa mình sẽ xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Vài cọng hành lá. Phần củ sắn thì các bạn sẽ xắt nhỏ nhỏ. Hôm nay phần nhân mình chỉ dùng 2 nguyên liệu, củ sắn và thịt xay thôi. Nếu như các bạn thích có thêm củ cà rốt cho nó có màu đẹp á, thì mình dùng thêm nửa củ, hoặc là nấm cũng được nữa. Xắt hạt lựu nhỏ nhỏ mình để qua một bên. Có thể phi thêm hành thơm để ăn cùng. Rồi đây là phần hành tím và tỏi mình băm ra. Xào cho nó săn thơm lên để mình xào nhân nha. Khi hành tỏi nó vàng thơm, các bạn cho thịt vô mình xào. Xào cho phần thịt lửa lớn để cho thịt của mình nó nhanh săn thơm lên á, và nó rời ra, nó không có bị dính chùm. Phần thịt mình xào cho nó săn lên vậy nè là được rồi. Mình sẽ lấy củ sắn mình cho vô xào. Cho củ sắn vô thì các bạn hạ lửa trung bình để mình xào cho củ sắn nó chín á. Nếu mà để lửa lớn quá thì nó bị áp á, nó khét mà nó chưa kịp chín củ sắn. Cũng xào đều lên. Rồi mình sẽ nêm vào đây một muỗng canh đường, hạt nêm, muối và tiêu, mọi thứ nửa muỗng cà phê. Cho một muỗng canh dầu hào. Trộn đều tất cả các gia vị lại, rồi mình xào đều lên cho phần củ sắn nó chín. Cho vào đây thêm một ít con tép sấy hay là con guốc á. Cho con guốc vô vậy á, là cho cái phần nhân của mình nó có màu đẹp và nó cũng thơm nữa. Cuối cùng là một ít hành lá cho nó thơm nhân. Xào đều nữa, phần nhân của mình đã chín rồi, mình tắt bếp luôn. Quay trở lại thau bột, mình để được nửa tiếng. Bây giờ các bạn sẽ chắc cái phần nước trong ở trên bỏ đi. Cái nước trong này á, chính là cái nước mà nó bị hôi á. Chắc bỏ đi 200ml thì mình sẽ bù vào 200ml nước sạch. Rồi mình cho vào một muỗng canh dầu ăn. Cho tiếp hành lá ha. Hành lá nãy mình xắt nhỏ nhỏ ra nè, mình cho vô luôn. Thích ăn nhiều thì các bạn cho nhiều, còn thích ăn hành ít thì cho ít. Khuấy đều phần bột lên nữa là được rồi. Thoa sơ một chút dầu ăn vô cái chảo. Các bạn sẽ cho bột vô. Và phần bánh này á, mình để lửa nhỏ nha, cho bánh nó chín từ từ á. Đậy nắp trong vòng 20 giây. Khi thấy hơi nước nó bốc lên trên cái nắp nồi là nó chín nè. Phần bột nó trong lại nè. Bây giờ các bạn sẽ cuốn lại luôn. Hôm nay thì mình làm bánh ướt cuốn hành, cho nên là không cần phải cho nhân vào trong. Cuốn lại xong thì mình lấy bánh ra. Rồi cho qua cái dĩa. Các bạn cũng nhớ quét sơn lớp dầu ăn nha, cho những cái miếng bánh không có bị dính vào nhau. Tương tự mình cũng cho bột vào. Chảo chống dính cho nên là các bạn quét sơn lớp dầu ăn, xong rồi cái mình tráng 2-3 cái, mình không quét nữa. Phần bột đã trong thì mình sẽ lấy bánh ra luôn.
Làm bánh cuốn này thì phải cái chảo chống dính các bạn mới làm được, còn chảo bình thường là nó dính lắm. Mình sẽ cho ra. Tiếp tục các bạn làm cho đến hết phần bột nha. Cứ làm xong mình chờ 20 đến 30 giây là cái bánh nó chín nè. Cuộn nó lại rất là dễ dàng, bánh dai và trong nữa. Cho qua cái dĩa hết luôn. Phần bánh cuốn của mình nè, nó có độ đàn hồi, phần bột cũng trong ha. Mình có cho thêm hành vào trong cái nước bột á, cho nên là mình thấy cái rất là thơm luôn á, mà nhìn thấy cũng bắt mắt nữa. Cuộn tròn lại nó không có bị đứt khúc là bánh cuốn nó ngon. Cho thêm một ít hành phi và tỏi phi lên trên. Vậy là xong rồi đó. Cuối cùng thì mình cho nhân lên nha. Ăn nhân đến đâu thì các bạn cho lên đến đó cũng được. Làm kiểu này thì mình ăn nó tiện lắm, giống như mình ăn bánh đúc mặn vậy á. Phần nước mắm thì mình pha xong rồi cái mình để tủ lạnh mình ăn nửa tháng đến 1 tháng luôn, chừng nào hết mình mới pha nữa. Công thức thì mình để đường link ở dưới phần mô tả, các bạn có thể tham khảo thêm để làm nước mắm ngon nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ thưởng thức nè. Bánh cuốn hành hay là bánh ướt. Làm cái kiểu này ăn nó dai dai mềm mềm, bột nó không có bị hôi nữa. Mà mình thấy không cần phải để bột lâu, chỉ nửa tiếng đồng hồ thôi à, mà phần bột bánh nó ngon giống như là các bạn làm gạo xay vậy đó. Đặc biệt cái món này phải có thêm rau giá trụng nè, dưa leo, chan thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt nữa thì món bánh cuốn nó mới hoàn hảo. Hấp dẫn quá ha. Một chén bánh cuốn hay là bánh ướt. Ăn này các bạn khỏi cần nấu cơm luôn. Mình ăn từ sáng đến chiều vẫn ngon luôn á, không hề bị ngán đâu. Cắt ra nhỏ nhỏ. Làm kiểu này thì khỏi cần phải cho nhân vào giữa các bạn cuốn, nó cũng nhanh nữa. Làm xong cái mình cuộn nó lại liền rồi cho qua cái dĩa. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh cuốn với mình nha. Bánh cuốn hành lá rất là ngon các bạn, bột thì dai dai, ăn vào phần nhân nó thơm thơm béo béo, rất là đậm đà luôn. Có thêm chút xíu rau dưa leo giòn giòn và mình ăn nó không có bị ngán nữa. Bánh này mà ăn không thì dễ bị ngán lắm, không có rau, không có nước mắm thì ăn không có được nhiều. Bánh rất là dai ha, mình cuộn lại vậy nhìn hấp dẫn ghê luôn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh cuốn hành lá. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ kênh mình nha, và vui lòng like, chia sẻ các video của kênh mình nữa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.